phóng tân tân. Ngon, ngon, ngon. Nước cốt dừa, phô mai, tôm, gà, thịt nướng. Dinh dưỡng, dinh dưỡng. Rang lên, rang lên. Thơm, thơm. Đậu phộng tân tân, thơm ngon, thêm vị ngon, thêm dinh dưỡng, thêm bồi bổ, thêm niềm vui. Đậu phộng tân tân, thêm sức khỏe mỗi ngày. Đậu phộng tân tân, thơm ngon, tốt cho sức khỏe. Tân tân, ngon đến hạt cuối cùng.